Xin chào các bạn. Thường chúng ta giúp những cây hoa lan như thế này thì các bạn sẽ hồi sinh như thế nào? Những chiếc lá này nó đang bị thối. Và với những cây hoa lan này, chúng ta đừng vội bỏ đi. Nó có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Và thông thường nấm và vi khuẩn lây lan rất nhanh. Hãy cách xa ra khỏi những cây khỏe mạnh để tránh làm ảnh hưởng đến những cây hoa lan khác. Với những cây này, nếu không biết cách hồi sinh thì cây rất khó phục hồi. Trên đây đã có những đốm trắng, đây là nấm. Và điều cần làm là chúng ta hãy bỏ hết tất cả những chất trồng cũ này ra khỏi cây. Và các bạn cần phải kiểm tra thật kỹ trước khi làm điều này. Trên đây vẫn còn một chiếc lá đang rất xanh và rất tốt. Nếu chúng ta không quan sát kỹ thì rất dễ lãng phí những cây hoa lan như thế này. Và đây là chất trồng công nghiệp. Nó chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp. Chính vì giữ ẩm rất nhiều đã làm cho rễ bị hư. Nếu sử dụng lại thì hãy sử dụng với một liều lượng phù hợp. Rễ đã bị hư rất nhiều. Và điều cần thiết là cần phải kiểm tra những rễ này. Và như các bạn đã thấy thì ngay tại phần này của thân cây nó đã bị thối và làm những ảnh hưởng rất lớn đến những chiếc lá này. Nên các bạn hãy cắt ngang đây. Khi các bạn thấy phần này vẫn còn xanh và tươi thì chúng ta sẽ hồi sinh rất dễ. Những chiếc lá này các bạn cần phải gỡ bỏ. Và hãy làm cho nhẹ tay vì phần này rất dễ bị gãy. Và hãy cắt bỏ phần đen này ra khỏi cây. Và bây giờ là tới phần của gốc cây.
Các bạn sẽ giữ lại những rễ còn tốt như thế này. Nó sẽ giúp cho cây hồi sinh rất nhanh. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Khi những cây hoa lan nó chỉ còn lại một chiếc lá như thế này, còn rất xanh tốt, và cách làm này sẽ giúp cho cây được phục hồi. Nếu không rửa sạch thì những chiếc lá như thế này rất dễ bị nấm. Còn đối với phần gốc cây, chúng ta vẫn phải làm điều này. Nếu chỉ còn sót lại một vài chiếc rễ bị đen hoặc bị hư, thì phần gốc này sẽ bị hư theo. Và sau đó sử dụng một cái khăn sạch lau lại. Đây là bước rất quan trọng, vì với những cây hoa lan chỉ còn lại một lá, nhưng chiếc lá này nó sẽ có đề kháng và sức sống rất kém so với những cây bình thường. Nếu không làm sạch thì cây rất khó phục hồi và phát triển. Khi thấy phần rễ ngay tại vết cắt này vẫn còn tươi, thì hoa lan sẽ được hồi sinh và phát triển rất tốt. Sử dụng 1 lít nước. Và hãy sử dụng bột baking soda. Nó giúp cho những cây hoa lan không bị nấm. Và đây là một trong những cách rất đơn giản và tốt. Các bạn nên thường xuyên sử dụng loại này. Hãy dùng một thìa. Và nó rất dễ hòa tan vào nước. Sau đó hãy dùng những miếng bông mềm. Các bạn lau cho chiếc lá lại một lần nữa. Và cách làm này sẽ giúp cho những chiếc lá được kháng khuẩn khử trùng. Và nó sẽ giúp cho chiếc lá khi chúng ta hồi sinh thì nó không bị nấm. Là một trong những cách rất đơn giản. Nó bảo vệ cho những cây hoa lan chỉ còn lại một lá được phát triển rất nhanh. Hãy cho nước này vào đây. Và hãy ngâm như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được hồi sinh, phát triển rễ rất nhanh. Sau đó các bạn cho nước này vào đây. Và phần gốc này cũng ngâm trong 25 phút. Nó sẽ bảo vệ và giúp cho rễ của cây không bị nấm. Đây là cách làm đơn giản và rất hiệu quả. Các bạn hãy sử dụng nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và hãy lau lên những chiếc lá này. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan không bị nấm, không bị côn trùng. Và đây là một trong những cách rất đơn giản để chúng ta có thể giúp cho hoa lan được xanh, cây luôn được khỏe mạnh hơn.
Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu được hồi sinh và phát triển rất tốt ở những chiếc rễ. Và hãy nhớ lau dưới mặt lá này, vì nấm và vi khuẩn thường hay ẩn nấp dưới mặt lá. Chúng ta hãy sử dụng cách làm này mỗi tháng 2 lần. Và nó sẽ giúp cho những cây hoa lan luôn có được những chiếc rễ rất tốt và rất khỏe. Hãy tưới nó vào gốc của cây. Và cách làm này sẽ giúp cho bộ rễ được bảo vệ, hoa lan sẽ không bị nấm. Một trong những cách rất đơn giản, nó sẽ giúp cho hoa lan được xanh, được khỏe mạnh hơn. Những chiếc lá mới được hồi sinh. Lá rất cứng cáp và rất khỏe. Sau đó lấy ra, và lúc này thì phần gốc đã được hấp thụ những dưỡng chất có từ nước baking soda. Nó sẽ giúp cho phần gốc này không bị nấm. Các bạn sử dụng bột quế. Sau đó hãy bôi vào đây. Nó sẽ giúp cho phần này được kháng khuẩn khử trùng rất tốt. Và hãy để ở nơi mát trong 1 ngày. Bây giờ phần gốc của cây đã được kháng khuẩn khử trùng rất tốt. Các bạn dùng bột quế và hãy bôi vào đây những phần cắt của rễ, và hãy cho một ít vào phần lõi của cây. Nó giúp không bị nấm. Và đây là cách đơn giản để giúp cho rễ không bị thối, hiệu quả rất nhanh. Nếu những chiếc rễ này đã bị tổn thương thì cũng hãy bôi vào đây. Hãy trồng lại cây hoa lan này bằng vỏ thông. Và đây là vỏ thông khô. Cho vào một ít rêu khô. Và hãy để ở nơi mát trong 1 ngày. Và sau 1 ngày, phần này đã khô lại. Cách làm này để giúp cho cây không bị thối. Các bạn sử dụng bã cà phê. Khi sử dụng thì bã cà phê này sẽ rất tốt, giúp cho hoa lan được phát triển và được hồi sinh rất nhanh. Chúng ta đừng bỏ đi. Các bạn hãy dùng một thìa, cho vào 1 lít nước.
Sau đó hãy lọc bỏ cặn. Sau đó hãy sử dụng nước này. Các bạn lau cho chiếc lá lại một lần nữa. Nó giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh rất nhanh với cách làm này. Cà phê có tính kháng khuẩn nhẹ, sẽ giúp loại bỏ nấm và vi khuẩn trên những chiếc lá như thế này rất hiệu quả. Và điều này thúc đẩy giúp cho cây hồi sinh nhanh hơn. Và hãy cho nước này vào đây. Hãy để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được hồi sinh rễ rất nhanh. Các bạn tưới đều lên chất trồng. Trong cà phê có tính kháng khuẩn nhẹ và chứa nhiều dưỡng chất giúp cho hoa lan hồi sinh rất tốt. Và chúng ta cũng để trong 25 phút. Hãy sử dụng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó luôn giúp cho những cây hoa lan được xanh, khỏe mạnh hơn. Và những chiếc rễ được hồi sinh, phát triển rất tốt. Hãy áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Những chiếc rễ sẽ được phát triển và được mọc thêm rất nhanh. Sau đó lấy ra và lau khô lại phần này. Các bạn sử dụng nắp của một chai nhựa và hãy cắt giống như mình. Sử dụng một miếng bông mềm hút nước. Các bạn sẽ đặt chiếc lá vào đây như thế này. Và sau đó hãy sử dụng nước lọc. Và hãy cho vào đây. Dùng một ly nhựa còn lại. Các bạn hãy khoét những lỗ trên đây để giúp trao đổi không khí. Và cách làm này, miếng bông sẽ hút nước lên để giúp cho gốc cây ẩm nhưng không ướt. Đặt ở những nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Chỉ thường xuyên kiểm tra nước ở đây để bổ sung thêm. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được mọc rễ rất nhanh. Và chúng ta sẽ không cần phải tưới phun sương để giữ ẩm.
Sau đó sẽ đậy lại như thế này. Và chờ cho cây hồi sinh. Còn đối với chậu cây này, các bạn chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước. Phun sương 7 ngày một lần. Để ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Sau đó đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 8 tuần tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển lên. Cây đã phát triển được cây nhỏ rất tốt và rất khỏe mạnh. Khi các bạn sử dụng một trong những cách làm này thì nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển rất nhanh. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh, và luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Giai đoạn này không cần phải đậy lại mà hãy cho cây ra ánh sáng. Nó sẽ được phát triển rất nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Còn với cây hoa lan này, sau 8 tuần, khi độ ẩm được duy trì tốt, rễ đã bắt đầu phát triển. Đã có được những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Khi cây đã được phát triển tốt và đã có được đầy đủ rễ như thế này, các bạn sẽ rất yên tâm để trồng lại. Tùy thuộc vào mỗi cây, sự phát triển của những cây lan nhỏ đều không giống nhau. Bây giờ các bạn sẽ rất yên tâm để trồng lại, giúp cây hoa lan này nó sẽ được phát triển nhanh. Chiếc lá cũng đã rất xanh và rất khỏe. Các bạn sẽ trồng lại bằng gỗ thông. Và khi mới trồng, ta sẽ để cây ở nơi mát trong vài ngày. Khi cây dần ổn định, sẽ cho cây ra ánh sáng. Giai đoạn này các bạn vẫn dùng bã cà phê để giúp cho cây phát triển, và chúng ta chỉ sử dụng 1/2 thìa. Cho vào 500 ml nước. Sau đó các bạn hãy lọc vỏ cặn.
Sau đó các bạn hãy đậy những chiếc rễ này lại. Và chúng ta phun đều lên cây hoa lan này. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho hoa lan được phát triển và lớn rất nhanh. Sau đó các bạn hãy tưới nó vào gốc của cây. Và giai đoạn này các bạn sẽ không cần phải đậy. Còn với cây hoa lan này, các bạn hãy tưới nước giữ ẩm trước. Sau đó chúng ta dùng nước cà phê phun đều lên cây hoa lan. Hy vọng sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.